Bình luận về chủ đề nhận định trận đấu West Ham và Luton Town. Sau đây tôi sẽ nhận định về trận đấu giữa West Ham và Luton Town đã diễn ra vào lúc 21 giờ ngày 11 tháng 5 trong khuôn khổ vòng 37 giải Ngoại hạng Anh 2023-24. Sau đây, tôi sẽ phân tích và thông tin lực lượng, đội hình dự kiến và phong độ của cả hai đội tuyển. Hiện tại thì West Ham đang đứng thứ 9 trên bảng xếp hạng Ngoại hạng Anh khi có 49 điểm. West Ham không còn cơ hội để tranh suất dự cúp châu Âu mùa tới, nhưng họ cũng phải chiến đấu để làm trong top 10 chung cuộc. Lúc này, West Ham đang chỉ hơn câu lạc bộ đứng thứ 11 là Brighton và có 2 điểm và đá lại nhiều hơn một trận. Do đó, để hoàn tất mục tiêu trong top 10, họ phải thắng đội thứ 18 là Luton. Luton hiện có 26 điểm và đang kém vị trí an toàn của Nottingham đúng 3 điểm. Và giải đấu chỉ còn 2 vòng nữa là sẽ hạ màn. Để trụ lại giải Ngoại hạng Anh, họ sẽ phải thắng West Ham và có thêm 3 điểm ở trận cuối cùng, như hy vọng Nottingham không có kết quả tốt ở hai trận còn lại. Nhưng lúc này, Luton đã ở sân khách khá là tệ. Theo thống kê, Luton không thắng ở 8 trận gần nhất khi làm khách. Trong khi đó, West Ham chỉ thắng 1 trên 5 trận gần đây trên sân nhà. Ngoài ra, họ cũng thắng 3 và 2 trong 5 trận gần nhất gặp Luton Town. Có khả năng mới với sân nhà là lợi thế tốt ở đối đầu. West Ham sẽ có cho mình 3 điểm ở trận đấu này. Ở trận này, West Ham sẽ không có sự phục vụ của Philip, Anwar và Mauro Banot. Trong khi đó, Luton không thể sử dụng Obene, Post, Ander, Lokje, Jabore, Pell, Brown và Lacamba. Đội hình dự kiến ra sân của hai đội tuyển. West Ham sẽ dự kiến ra sân với đội hình 4-2-3-1 gồm Areola, Kofan, Zuma, Marobanot, Emerson, Anavet, Soucek, Bowen, Paqueta, Goddard, Antonio. Luton dự kiến ra sân với đội hình 4-3-2-1 gồm Kaminski, Buckey, Mengi, Otho, Hasika, Lokonga, Buckey, Doughty,